Lần đầu tiên trong nhiều thập kỷ, quân đội Mỹ cùng các đồng minh đã huy động loạt khí tài chiến lược với quy mô vượt xa mọi chuẩn mực trước đây để tấn công Iran. Máy bay ném bom tàng hình B-2 với tầm bay liên lục địa, hàng trăm tiêm kích F-35 và F-22, tên lửa hành trình Tomahawk phóng từ biển, cùng mạng lưới UAV tấn công giá rẻ Lucas được triển khai gần như đồng thời trên toàn bộ mặt trận Iran. Đây không đơn thuần là một đòn đánh, đó là việc kích hoạt một hệ thống chiến tranh đa tầng với mức độ phối hợp và công nghệ cao chưa từng thấy. Khi mục tiêu không chỉ là tiêu diệt cơ sở quân sự mà là tạo ưu thế toàn diện trước Tehran, nguy cơ trượt khỏi ranh giới kiểm soát leo thang trở nên hiện hữu hơn bao giờ hết. Trong video này, chúng ta sẽ đi sâu vào cấu trúc chiến lược đó để giải mã vì sao thời điểm này có thể là bước ngoặt chiến lược của cả khu vực. Trong chiến tranh hiện đại, sức mạnh không còn được đo bằng khối lượng bom đạn, mà bằng khả năng kích hoạt một kiến trúc tác chiến hoàn chỉnh trong cùng một thời điểm. Những gì Mỹ triển khai trong chiến dịch nhằm vào Iran cho thấy đây không phải là một đòn đánh giới hạn. Đây là việc đưa một cấu trúc chiến tranh đa tầng vào trạng thái vận hành thực tế. Trung tâm của cấu trúc đó là máy bay ném bom tàng hình B-2 Spirit. Với thiết kế cánh bay liền khối nhằm giảm diện tích phản xạ radar xuống mức tối thiểu, B-2 được tối ưu để thâm nhập không phận có phòng không nhiều tầng. Mỗi chiếc có giá trị vượt quá 1 tỷ đô la Mỹ, được trang bị 4 động cơ phản lực và có tầm bay hơn 11.000 km không tiếp nhiên liệu. Khi được hỗ trợ bởi máy bay tiếp dầu KC-135 hoặc KC-46, giới hạn hoạt động về mặt địa lý gần như bị xóa bỏ. Điều đó cho phép thực hiện đòn tấn công xuyên lục địa mà không phụ thuộc hoàn toàn vào căn cứ tiền phương. Trong chiến dịch này, B-2 mang bom dẫn đường nặng 907 kg nhằm vào các cơ sở tên lửa đạn đạo. Trước đó, nền tảng này từng sử dụng bom xuyên phá hạng nặng 13,6 tấn để tấn công mục tiêu kiên cố nằm sâu dưới lòng đất. Tuy nhiên, vấn đề không nằm ở khối lượng đầu nổ, vấn đề nằm ở độ sâu tác chiến. Khi một nền tảng có xác suất bị phát hiện thấp có thể tiếp cận mục tiêu chiến lược từ khoảng cách hàng nghìn km, chu kỳ phản ứng của bên phòng thủ bị rút ngắn xuống mức tối thiểu. Song song với trục tấn công, tàng hình là năng lực phóng tên lửa hành trình từ biển. Các tàu khu trục lớp Ark Lake có thể mang tới 96 ống phóng thẳng đứng. Trong cấu hình phù hợp, nhiều trong số đó có thể chứa tên lửa Tomahawk với tầm bắn xấp xỉ 1.600 km. Tomahawk bay ở tốc độ cận âm khoảng 880 km/h, bám địa hình ở độ cao thấp, sử dụng hệ thống dẫn đường quán tính kết hợp định vị vệ tinh để đạt độ chính xác cao. Sự hiện diện của Tomahawk thay đổi không gian phản ứng của Iran. Đòn đánh có thể được thực hiện từ ngoài vùng tác động trực tiếp của phần lớn hệ thống phòng không mặt đất. Điều này tạo ra một lớp tấn công từ xa, song song với lớp thâm nhập tàng hình. Khi hai lớp được kích hoạt gần như đồng thời, kiến trúc phòng thủ phải xử lý nhiều hướng đe dọa trong cùng một chu kỳ quyết định. Yếu tố thứ ba trong cấu trúc này là UAV một chiều Lucas. Đây là hệ thống chi phí thấp, được thiết kế để triển khai với mật độ cao. Nếu một tên lửa đánh chặn phòng không có giá lên tới hàng triệu đô la mỗi quả, thì một UAV cảm tử có chi phí chỉ bằng một phần rất nhỏ con số đó. Chênh lệch chi phí này tạo ra một bài toán tiêu hao. Hiệu ứng chiến lược của UAV không nằm hoàn toàn ở sức công phá đơn lẻ, nó nằm ở khả năng làm bão hòa hệ thống phát hiện và đánh chặn. Mỗi mục tiêu nhỏ buộc radar phải kích hoạt, buộc hệ thống chỉ huy phải phân bổ tài nguyên, buộc người điều khiển phải ra quyết định trong thời gian ngắn. Khi số lượng mục tiêu tăng lên, không gian phản ứng bị nén lại, trong điều kiện đó sai số tăng theo. Khi B-2, Tomahawk và Lucas được vận hành trong cùng một chiến dịch, ta không còn quan sát một chuỗi tấn công tuyến tính. Ta đang quan sát một cấu trúc đa tầng được thiết kế để làm gián đoạn kiến trúc phản ứng của đối phương. Lớp tàng hình đánh vào độ sâu chiến lược, lớp tên lửa hành trình đánh vào hạ tầng cố định và trung tâm chỉ huy. Lớp UAV tạo áp lực tiêu hao và phân tán sự chú ý của hệ thống phòng thủ. Ở cấp độ này, vấn đề không còn là mục tiêu cụ thể bị phá hủy bao nhiêu. Vấn đề là chu kỳ quyết định của Iran có bị kéo dài hay không. Trong chiến tranh mạng lưới, ưu thế không chỉ nằm ở hỏa lực. Nó nằm ở tốc độ xử lý thông tin và khả năng rút ngắn thời gian từ phát hiện đến hành động. Nếu một bên có thể rút ngắn chu kỳ đó xuống chỉ còn vài phút, trong khi bên còn lại phải xử lý nhiều tầng đe dọa đồng thời, ưu thế chiến lược sẽ hình thành mà không cần một trận đánh quyết định. Kiến trúc răn đe khi đó bắt đầu thay đổi. Tuy nhiên, cấu trúc phức tạp luôn đi kèm với rủi ro. Mỗi tầng tác chiến phụ thuộc vào thông tin chính xác và giả định rằng đối phương phản ứng theo kịch bản dự kiến. Khi nhiều nền tảng hoạt động đồng thời trên không, trên biển và từ khoảng cách hàng nghìn km, sai lệch nhỏ trong nhận định có thể khuếch đại thành hiệu ứng lớn. Trong môi trường răn đe nhạy cảm giữa Mỹ và Iran, nơi mỗi động thái đều được quan sát ở cấp độ chiến lược, việc kích hoạt một cấu trúc tấn công đa tầng như vậy không chỉ mang ý nghĩa quân sự. Nó tái định hình không gian leo thang, và một khi không gian đó bị nén lại quá mức, khả năng kiểm soát xung đột phụ thuộc vào độ chính xác của từng quyết định được đưa ra trong thời gian thực. Đòn đánh xuyên thủng, vì thế không chỉ là câu chuyện về công nghệ tàng hình hay tầm bắn tên lửa. Nó là phép thử về việc một hệ thống có thể duy trì ưu thế thông tin và nhịp độ tác chiến trong bao lâu. Và để hiểu hệ thống đó được điều phối như thế nào ở cấp độ chiến trường, cần phải nhìn vào tầng điều khiển trung tâm của toàn bộ kiến trúc tác chiến. Nếu phần 1 là cấu trúc hỏa lực, thì phần 2 là cấu trúc điều khiển. Trong chiến tranh hiện đại, ưu thế không còn được xác định chỉ bằng khả năng bắn xa hơn hay mang nhiều bom hơn. Ưu thế được xác định bởi tốc độ chuyển hóa thông tin thành hành động. Ở cấp độ này, kiến trúc C4ISR chỉ huy
kiểm soát, thông tin liên lạc, máy tính, tình báo, giám sát và trinh sát trở thành trung tâm của toàn bộ hệ thống. Một trong những thành phần quan trọng nhất của kiến trúc đó là máy bay cảnh báo sớm và kiểm soát trên không. F-3 Sentry được phát triển trên nền tảng Boeing 707 4 động cơ, mang theo radar mái vòm xoay, có khả năng giám sát mục tiêu ở khoảng cách lên tới khoảng 400 km. Từ độ cao hoạt động hàng chục nghìn feet, F-3 có thể theo dõi, đồng thời hàng trăm mục tiêu trên không và trên biển, cung cấp dữ liệu thời gian thực cho trung tâm chỉ huy và các đơn vị tác chiến. Trên tàu sân bay, E-2 Hawkeye đảm nhiệm vai trò tương tự trong phạm vi hoạt động của hạm đội. Với 2 động cơ cánh quạt và radar gắn trên đỉnh thân, E-2 có thể mở rộng không gian nhận thức tình huống của nhóm tác chiến tàu sân bay vượt xa đường chân trời radar của chính con tàu. Điều này tạo ra một lớp giám sát liên tục, cho phép phát hiện sớm máy bay, tên lửa hoặc UAV tiếp cận. Tuy nhiên, giám sát chỉ là bước đầu tiên trong chu kỳ quyết định. Dữ liệu thu thập phải được xử lý, phân loại và chuyển tiếp trong thời gian ngắn nhất. Tại đây, các nền tảng như RC-135 đóng vai trò thu thập tín hiệu điện tử và phân tích hoạt động radar, thông tin liên lạc của đối phương gần như theo thời gian thực. Với phi hành đoàn hơn 30 người, bao gồm chuyên gia tác chiến điện tử và phân tích tín hiệu, RC-135 có thể cung cấp bức tranh về cách hệ thống phòng không đối phương đang vận hành, ở tần số nào, với cường độ ra sao. Yếu tố kết nối giữa các tầng này là khả năng truyền dữ liệu. Máy bay EA-11B ACN, thường được gọi là nút liên lạc chiến trường trên không, được thiết kế để kết nối các nền tảng vốn không tương thích trực tiếp với nhau. Khi hoạt động ở độ cao lớn, BACN có thể truyền tiếp dữ liệu giữa máy bay chiến đấu, đơn vị mặt đất và trung tâm chỉ huy, vượt qua rào cản địa hình và khoảng cách. Trong chiến tranh mạng lưới, sự liên tục của dòng dữ liệu quyết định tính toàn vẹn của hệ thống. Cùng lúc đó, máy bay tác chiến điện tử EA-18G Growler đảm nhiệm nhiệm vụ làm suy yếu kiến trúc thông tin của đối phương. Dựa trên khung thân pha 18 2 động cơ, EA-18G mang theo các BOD gây nhiễu có khả năng phát xung điện tử để làm giảm hiệu quả radar và hệ thống thông tin liên lạc. Khi cần thiết, nó có thể mang tên lửa chống bức xạ nhắm vào nguồn phát radar. Điều này không chỉ nhằm phá hủy thiết bị mà nhằm buộc đối phương phải tắt hoặc hạn chế sử dụng hệ thống của mình, qua đó thu hẹp không gian nhận thức của họ. Khi các nền tảng này hoạt động đồng thời, chu kỳ phát hiện, phân tích, quyết định, tấn công có thể được rút ngắn xuống chỉ còn vài phút. Ví dụ, một tín hiệu radar được RC-135 thu thập có thể được chuyển về trung tâm chỉ huy, xác định vị trí nguồn phát, truyền tới máy bay chiến đấu hoặc tên lửa hành trình trong cùng một chuỗi dữ liệu. Ở cấp độ này, ưu thế không còn là số lượng máy bay mà là tốc độ tích hợp thông tin. Phi đội tiềm kích F-22 và F-35 bổ sung một lớp linh hoạt vào kiến trúc đó. Với khả năng tàng hình và hệ thống cảm biến hợp nhất, F-35 có thể vừa thu thập dữ liệu, vừa chia sẻ cho các nền tảng khác qua liên kết dữ liệu chiến thuật. F-22 với thiết kế tối ưu cho chiếm ưu thế trên không, đảm bảo không gian hoạt động cho các nền tảng khác. F-16 và Pha-18 đảm nhiệm các nhiệm vụ đa dạng hơn, từ tấn công mặt đất đến yểm trợ hạm đội. Sự phân vai này cho phép hệ thống duy trì hoạt động liên tục ngay cả khi một thành phần bị gián đoạn. Ở mặt đất, hệ thống HIMARS M142 bổ sung một lớp hỏa lực cơ động với khả năng bắn và di chuyển nhanh. Tùy cấu hình đạn, tầm bắn có thể vượt quá 480 km. Khi được kết nối với dữ liệu trinh sát thời gian thực, HIMARS có thể đánh vào mục tiêu cố định hoặc bán cố định trước khi đối phương kịp tái bố trí. Điều này mở rộng chiều sâu tác chiến từ trên không xuống mặt đất. Toàn bộ cấu trúc này phụ thuộc vào khả năng duy trì ưu thế thông tin. Nếu một bên có thể quan sát rộng hơn, xử lý nhanh hơn và phản ứng trước, họ sẽ chiếm ưu thế ngay cả khi số lượng hỏa lực không vượt trội tuyệt đối. Trong bối cảnh Mỹ và Iran, nơi mỗi động thái đều được theo dõi chặt chẽ, tốc độ ưu thế thông tin có thể quyết định mức độ răn đe hiệu quả. Tuy nhiên, kiến trúc mạng lưới cũng mang theo điểm yếu, sự phụ thuộc vào dữ liệu liên tục đồng nghĩa với việc bất kỳ gián đoạn nào trong truyền tải hoặc xử lý thông tin đều có thể làm chậm chu kỳ quyết định. Trong môi trường điện tử dày đặc và đối phương có khả năng gây nhiễu hoặc đánh lừa, việc duy trì độ chính xác của bức tranh chiến trường trở thành thách thức. Ở cấp độ này, chiến tranh không còn đơn thuần là trao đổi hỏa lực, nó là cuộc cạnh tranh giữa hai kiến trúc hệ thống. Bên nào duy trì được tính toàn vẹn của C4IS lâu hơn sẽ có khả năng kiểm soát nhịp độ leo thang. Và khi nhịp độ đó được định hình bởi một bên, không gian lựa chọn của bên còn lại bắt đầu thu hẹp. Để hiểu cuộc đối đầu này có thể kéo dài đến đâu và ai chịu áp lực lớn hơn theo thời gian, cần phải phân tích lớp cuối cùng của cấu trúc, phòng thủ nhiều tầng và bài toán tiêu hao nguồn lực. Nếu hai phần đầu phản ánh cấu trúc tấn công và kiến trúc điều khiển, thì phần cuối cùng của bức tranh là khả năng duy trì và chịu đựng theo thời gian. Trong bất kỳ cuộc đối đầu cường độ cao nào, câu hỏi quyết định không chỉ là ai đánh chính xác hơn, mà là ai duy trì được nhịp độ lâu hơn. Iran sở hữu kho tên lửa đạn đạo và UAV với số lượng lớn, trong đó nhiều hệ thống có tầm bắn hàng trăm đến hơn 1.000 km. Khi được phóng theo loạt, các phương tiện này không chỉ nhắm vào mục tiêu cụ thể, mà nhằm tạo hiệu ứng bão hòa. Bão hòa ở đây không đơn thuần là số lượng lớn, mà là việc buộc hệ thống phòng thủ phải xử lý đồng thời nhiều hướng đe dọa trong một khung thời gian ngắn. Đối diện với cấu trúc tấn công đó, Mỹ và các đồng minh dựa vào các hệ thống phòng thủ nhiều tầng như Patriot và THAAD. Một khẩu đội Patriot có thể theo dõi nhiều mục tiêu cùng lúc và phóng đạn đánh chặn với tốc độ cao.
THAAD được thiết kế để đánh chặn tên lửa đạn đạo ở giai đoạn cuối quỹ đạo, ở độ cao lớn hơn so với Patriot. Mỗi tên lửa đánh chặn có giá trị lên tới hàng triệu đô la Mỹ, phản ánh mức độ công nghệ và độ chính xác cần thiết để tiêu diệt mục tiêu đang di chuyển với vận tốc cao. Vấn đề không nằm ở khả năng đánh chặn từng mục tiêu đơn lẻ, vấn đề nằm ở mật độ và nhịp độ phóng. Nếu một bên có thể duy trì việc phóng hàng chục hoặc hàng trăm phương tiện trong một khoảng thời gian ngắn, hệ thống phòng thủ buộc phải phân bổ tài nguyên nhanh chóng. Trong điều kiện đó, kho dự trữ đạn đánh chặn trở thành biến số chiến lược. Chiến tranh tiêu hao hiện đại vì thế không chỉ là tiêu hao nhân lực hay hạ tầng, nó là tiêu hao tên lửa đánh chặn, tiêu hao giờ bay, tiêu hao năng lực hậu cần. Khi mỗi đòn đánh buộc đối phương phải sử dụng tài nguyên có giá trị cao hơn, áp lực dài hạn bắt đầu hình thành. Ở cấp độ hải quân, sự hiện diện của hai nhóm tác chiến tàu sân bay không chỉ mang ý nghĩa hỏa lực. Mỗi tàu sân bay là một hệ thống phức hợp gồm hàng chục máy bay chiến đấu, tàu hộ tống lớp Arleigh với hàng chục ống phóng thẳng đứng, cùng hệ thống phòng thủ tên lửa Aegis. Aegis có khả năng theo dõi và đánh chặn mục tiêu đạn đạo, bổ sung thêm một lớp phòng thủ trên biển. Tuy nhiên, duy trì hai nhóm tác chiến tàu sân bay ở trạng thái sẵn sàng chiến đấu trong thời gian dài, đòi hỏi hậu cần liên tục. Máy bay phải được tiếp nhiên liệu, đạn dược phải được bổ sung, tàu chiến phải được tiếp tế giữa biển thông qua các tàu hậu cần chuyên dụng. Không quân Mỹ sử dụng máy bay tiếp dầu KC-135 và KC-46 để duy trì thời gian hoạt động của B-2 và tiêm kích trên bầu trời Trung Đông. Các máy bay vận tải chiến lược C-17 Globemaster và C-130 Hedwig đảm nhiệm vận chuyển binh sĩ và đạn dược qua khoảng cách hàng nghìn km. Mỗi giờ bay của máy bay chiến đấu và mỗi lần phóng tên lửa đánh chặn đều tiêu tốn tài nguyên. Khi xung đột kéo dài, câu hỏi chuyển từ ai có ưu thế ban đầu sang ai duy trì được cường độ cao trong bao lâu. Trong bối cảnh Mỹ và Iran, điều này gắn liền với yếu tố địa chính trị. Trung Đông không chỉ là không gian quân sự, đây là khu vực có các tuyến hàng hải quan trọng và hạ tầng năng lượng có ảnh hưởng toàn cầu. Bất kỳ sự gián đoạn nào đối với vận chuyển dầu khí qua các eo biển chiến lược đều có thể tác động tới thị trường quốc tế. Khi đó, áp lực không còn giới hạn ở chiến trường mà lan sang kinh tế và chính trị. Kiến trúc răn đe giữa Mỹ và Iran vì thế vận hành ở hai tầng song song. Tầng quân sự đo bằng số lượng đạn đánh chặn, số giờ bay và mật độ phóng. Tầng địa chính trị đo bằng khả năng duy trì liên minh, kiểm soát dư luận và ổn định thị trường năng lượng. Nếu một bên cảm thấy mình đang dần mất ưu thế ở một trong hai tầng đó, nguy cơ điều chỉnh chiến lược sẽ tăng lên. Điểm then chốt là ngưỡng leo thang. Trong một cấu trúc nơi nhiều tầng tấn công và phòng thủ được kích hoạt đồng thời, sai số không chỉ là vấn đề kỹ thuật, nó có thể trở thành chất xúc tác chiến lược. Một tên lửa đánh chặn không kịp phóng, một mục tiêu bị hiểu nhầm, hoặc một cơ sở hạ tầng nhạy cảm bị ảnh hưởng có thể tạo ra áp lực chính trị buộc phải đáp trả mạnh hơn. Ở cấp độ hệ thống, cả Mỹ và Iran đều phải tính toán không chỉ hiệu quả quân sự tức thời, mà cả độ bền của cấu trúc trong thời gian dài. Mỹ có ưu thế về công nghệ và hậu cần toàn cầu. Iran có lợi thế về chiều sâu địa lý và kho dự trữ phương tiện chi phí thấp. Khi hai lợi thế này đối đầu, cuộc chơi trở thành phép thử về khả năng chịu đựng. Chiến tranh hiện đại vì thế không kết thúc trong một đêm. Nó được định hình bởi chuỗi quyết định kéo dài nhiều tuần hoặc nhiều tháng. Mỗi quyết định nhỏ có thể tích lũy thành thay đổi lớn trong cán cân răn đe. Trong bối cảnh đó, điều nguy hiểm nhất không phải là đòn tấn công đầu tiên. Điều nguy hiểm nhất là thời điểm một bên tin rằng mình không còn lựa chọn nào khác ngoài việc vượt qua ngưỡng ban đầu. Khi ngưỡng đó bị vượt qua, kiến trúc kiểm soát leo thang có thể mất hiệu lực. Cuộc đối đầu giữa Mỹ và Iran trong chiến dịch này vì thế không chỉ là phép thử công nghệ, nó là phép thử về độ bền của hai cấu trúc chiến lược. Và khi cả hai đều vận hành ở mức độ căng thẳng cao, câu hỏi cuối cùng không còn là ai mạnh hơn trong một trận đánh, mà là ai duy trì được cấu trúc của mình lâu hơn trước áp lực tiêu hao và địa chính trị. Nhìn tổng thể, chiến dịch giữa Mỹ và Iran không thể được hiểu đơn giản như một chuỗi đòn không kích. Điều đang diễn ra là sự vận hành đồng thời của một kiến trúc chiến tranh hiện đại, trong đó hỏa lực tầm xa, tác chiến điện tử trinh sát thời gian thực, phòng thủ nhiều tầng và hậu cần toàn cầu được kết nối thành một hệ thống thống nhất. Ở cấp độ này, sức mạnh không còn nằm ở từng nền tảng riêng lẻ, mà ở khả năng tích hợp và duy trì ưu thế thông tin trong suốt chu kỳ xung đột. Về mặt học thuật, đây là ví dụ điển hình của chiến tranh mạng lưới B2 tạo độ sâu tác chiến. Tomahawk mở rộng không gian tấn công từ xa, UAV chi phí thấp tạo áp lực tiêu hao, hệ thống C4ISR rút ngắn chu kỳ quyết định. Patriot và THAAD cố gắng giữ vững cấu trúc phòng thủ trước hiệu ứng bão hòa. Mỗi tầng đóng một vai trò khác nhau, nhưng chỉ thực sự phát huy khi toàn bộ hệ thống vận hành ổn định. Khi một cấu trúc đạt tới mức độ phức tạp như vậy, điểm mạnh và điểm yếu bắt đầu tồn tại song song. Ở tầng địa chính trị, sự hiện diện của hai nhóm tác chiến tàu sân bay và mạng lưới phòng thủ nhiều tầng không chỉ mang ý nghĩa quân sự, nó là tín hiệu răn đe. Tuy nhiên, răn đe luôn đi kèm với nguy cơ hiểu lầm. Trong môi trường nơi mọi chuyển động đều được theo dõi sát sao, một sai lệch nhỏ trong đánh giá có thể tạo áp lực chính trị, buộc phải phản ứng vượt ngoài dự kiến ban đầu. Khi đó, kiến trúc kiểm soát leo thang sẽ chịu thử thách thực sự. Điều đáng chú ý là cả hai bên đều vận hành trong giới hạn của mình. Mỹ dựa vào ưu thế công nghệ và hậu cần toàn cầu. Iran dựa vào chiều sâu địa lý và kho phương tiện chi phí thấp có khả năng tạo bão hòa. Khi hai cấu trúc này đối đầu, câu hỏi không còn là ai mạnh hơn trong một đòn đánh.
Câu hỏi là cấu trúc nào bền vững hơn trước áp lực kéo dài? Lịch sử cho thấy nhiều cuộc xung đột không bùng nổ ngay lập tức mà trượt dần qua từng quyết định nhỏ tích lũy theo thời gian. Trong bối cảnh hiện tại, Trung Đông có thể đang bước vào một giai đoạn mới, nơi chiến tranh không còn là sự kiện ngắn hạn mà là trạng thái cạnh tranh cường độ cao được duy trì liên tục dưới ngưỡng toàn diện. Đây là vùng xám của chiến lược hiện đại, nơi ranh giới giữa răn đe và leo thang có thể thay đổi chỉ trong một chu kỳ quyết định. Phân tích những cấu trúc như vậy không nhằm dự đoán một kịch bản chắc chắn, mà để hiểu logic vận hành của sức mạnh. Và khi hiểu được logic đó, ta mới có thể nhận diện sớm những điểm dễ tổn thương trong hệ thống trước khi chúng trở thành khủng hoảng. Nếu bạn quan tâm tới những hồ sơ quân sự được bóc tách ở cấp độ cấu trúc chiến lược như thế này, hãy đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới để không bỏ lỡ những phân tích tiếp theo. Bởi trong thế giới nơi chiến tranh ngày càng được tổ chức như một hệ thống, hiểu được cấu trúc đôi khi quan trọng hơn cả việc theo dõi sự kiện.